Ayo, xin chào tất cả anh em, chào mừng tất cả anh em đã quay trở lại với channel của mình Hàng Sơn đây. Chúc anh em ngày mới tốt lành. Yes. Ok anh em, thì ngày hôm nay mình đã có ý tưởng. Ngày hôm nay ý tưởng của mình đó chính là mình sẽ sử dụng cái quả bóng bay này. Đấy, mình mua rất nhiều quả bóng bay như này, thì ngày hôm nay mình sẽ cho nước vào quả bóng bay này nha anh em nha. Đây mình sẽ cho nước vào quả bóng bay này và sau đó mình sẽ luộc lên nha anh em nha. Thì ngày hôm nay mình sẽ luộc thử bóng bay nước để xem là phản ứng nó sẽ như thế nào và nó có lỗ hay không hay là nó sẽ như nào nhá. Thì bây giờ mình sẽ luộc luôn cho anh em xem nhá. Yes. Ok anh em, đây là bóng bay nước nha anh em nhá. Nguyên một thau bóng bay nước. Mình sẽ chuẩn bị lửa này. Đấy, rồi xong rồi để mình cho bóng bay vào luộc nha. Đấy, mình sẽ cho tất cả số bóng bay nước này vào luộc để xem là phản ứng nó sẽ như nào, nó có lỗ hay không hay là nó sẽ như nào. Thì bây giờ mình sẽ thực hiện luôn cho anh em xem nhá. Yes. Ok anh em có thể thấy là mình đang nhóm lửa nha anh em nhá. Thì đây là mình đang nhờ thằng em mình nhóm lửa anh em nhá. Đây, nhóm lửa lên để luộc bóng bay. Luộc bóng bay nước anh em ạ. Đây thằng em nó đang nhóm lửa đây, khói. Anh em thấy khói không? Đây anh em nhìn kỹ nha. Đây là khói nha. Đây là khói anh em nha. Đây là khói anh em ơi. Mà không. Đây không phải là khói, mình nhầm anh em ạ. Mà thật ra nó là khói anh em ạ. Đang cho anh em nó nhóm lửa anh ạ. Đấy, bắt đầu thấy lửa rồi. Đấy, cho anh em xem. Đấy, bắt đầu thấy có lửa rồi anh em nhá. Đấy, anh em thấy có lửa chưa? Đây là lửa anh em nhá. Thì bây giờ đợi tầm chắc phải đợi tầm 15 phút, đợi cho nước nó sôi, bắt đầu đợi cho nước nó sôi xong bắt đầu mới cho được bóng bay nước vào để luộc anh em nhá. Không biết là luộc bóng bay nước nó có lỗ hay không hay là nó sẽ như nào, thì bây giờ mình phải thử thì mới biết được anh em ạ. Bây giờ mình đang đây đang nhóm lửa anh em nhá. Đây mấy đứa em đang tích cực nhóm lửa đây. Đây lửa đang cháy anh em nhá. Căn bản ở chỗ mình là ve mùa này là mùa hè, đâm ra ve nó kêu hơi nhiều nên là đâm ra cái âm thanh nghe nó kiểu như nhiều lúc nó không được rõ, thì mong anh em thông cảm nhá. Đấy thì bây giờ là nhóm lửa lên thì xong đậy vung vào thì xong đợi 15 phút. Xong bắt đầu mình sẽ đợi cho nước nó sôi lên, xong bắt đầu mình sẽ cho bóng bay nước ở kia vào đây và luộc nó lên anh em nhá. Anh em cùng chờ đón cái gọi là món bóng bay nước luộc siêu ngon của mình nha. Yes. Ok anh em, thì sau 15 phút thì nước cũng đã sôi rồi nhá. Thì bây giờ mình sẽ cho bóng bay nước vào trong cái đây. Bây giờ mình sẽ cho bóng bay nước này vào trong cái nồi nước này. Đấy, và bây giờ mình sẽ luộc lên để xem là nó có chín hay không và nó sẽ phát lỗ hay là nó sẽ như nào nhá. Thì bây giờ mình sẽ thử cho vào cho anh em xem nhá. Yes. Yes. Ok anh em, sau khoảng 15 phút mình cho bóng bay nước vào trong cái nồi này nhá. Thì bây giờ mình sẽ mở vung của nó ra để xem là bóng bay nước của chúng ta nó sẽ như nào, nó có bị vỡ hay không, nó có bị lỗ hay không, hay là nó chín hay không, hay là nó sẽ như nào nhá. Thì bây giờ mình sẽ mở vung nó ra đấy để cho anh em xem. Ok. Yes. Đó. Đây anh em ơi, đây là cái nồi bóng bay nước của chúng ta nhá. Thì như anh em có thể thấy đây, mình cho vào đây 10 quả bóng bay nhá. Thì bây giờ nó vỡ 4 quả rồi anh em ạ. Đây. Bây giờ còn 2, 4, 6 quả bóng bay.
Nó đã vỡ 4 quả rồi nha anh em nhá. Thì bây giờ còn lại nó đúng rồi, nó đã vỡ 4 quả và nó còn lại 6 quả anh em nhá. Đấy. Bóng bay nước anh em cũng không biết là có chín không ta. Đây, lửa dưới vẫn đang cháy nhá. Đây, bóng bay nước vớt một quả lên để cho anh em xem nhá. Để xem là nó sẽ như nào nhá. Đây, vỡ 4 quả rồi anh em ạ. Đây, bây giờ còn 6 quả này. 2 4 6, đúng 6 quả luôn. Bây giờ mình đây. Mình sẽ vớt quả này xuống đây. Mình sẽ vớt quả này ra đây để xem là như nào nhá. Ai, rất là nóng anh em ạ. Ai, rất là nóng luôn, như kiểu là nước ở bên trong nó sôi anh em ạ. Ai, đây, bóng bay rất là nóng luôn. Ai, như kiểu là nước ở bên trong nó bị đun sôi ấy anh em ạ. Nước ở bên trong cái quả bóng bay này này nó bị đun sôi ấy, rất là nóng luôn. Nhưng mà tải nó cũng không, một cái lớp mà một quả bóng bay như này cũng rất là khó nổ ở trong điều kiện nước sôi. Làm nổ quả bóng bay này cho anh em xem nha. Đó, anh em thấy không? Anh em thấy một cái làn khói nó bay ra không? Trong máy quay không biết nhìn có rõ nhưng mà ở ngoài nước rất là nóng luôn. Đây là số bóng bay còn lại của mình. Lại vỡ thêm một quả đây anh em ạ. Để anh em xem cận cảnh luôn đây. Bóng bay của mình 6 quả thì bây giờ còn 4 quả nhưng bóng bay khi mà cho vào nước nóng trong một cái thời gian dài là nó sẽ bị nổ anh em nhá. Thì bóng bay nói chung là đây là cái loại mỏng ấy, đây là cái loại nhỏ nhất và mỏng nhất mình mua. Còn ví dụ những cái quả to hơn hoặc là dày hơn thì khả năng là nó sẽ chịu được sức nóng lâu hơn. Quả này là thật sự rất là mỏng luôn, quả này xé nhẹ cái là rách. Nhưng mà mình cho vào mình đun phải đến 30 phút rồi anh em ạ. Vỡ 5 quả, đúng rồi, vỡ 5 quả. Bây giờ vẫn còn 4 quả nhá, vỡ một lửa. Bây giờ vẫn còn 4 quả nhá. Ok. Bóng bay nước khi mà luộc lên thật sự là nó rất là nóng luôn anh em ạ. Ok, cảm ơn anh em đã coi clip của mình nha. Nếu như mà thích video này của mình thì hãy đừng quên để lại cho mình một like, subscribe, chia sẻ nha. Bye bye anh em. Yes.